trình phổ biến kiến thức y học thưởng thức hàng tuần của phòng khám Thạnh Trị xin kính chào quý vị. Lời nói đầu tiên xin kính chúc quý vị khán thính giả một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Kính thưa quý vị, sốt là một căn bệnh rất phổ biến và thường xảy ra ở bất kỳ thời điểm nào trong năm và ở bất kỳ lứa tuổi nào, nhất là từ 0 cho đến 5 tuổi. Hầu như ai trong chúng ta cũng từng bị sốt ít nhất một lần trong năm, nhất là ở trẻ nhỏ. Vì nó phổ biến và thường xảy ra như vậy nên không phải lúc nào chúng ta cũng đến gặp bác sĩ được, nhất là vào đêm khuya hay ở những vùng xa xôi, không thể đưa người bệnh đến với cơ sở y tế ngay được. Vậy chúng ta phải làm gì trong khi gia đình chúng ta có người thân bị sốt mà chưa kịp đưa đến cơ sở điều trị? Trong chương trình hôm nay, chúng tôi mời bác sĩ Nguyễn Duy Hải, nguyên là bác sĩ điều trị khoa nhiễm tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang, sẽ cung cấp cho chúng ta một số kiến thức cơ bản để có thể phát hiện và điều trị bệnh tại nhà khi có người thân bị sốt. Xin kính chào bác sĩ. Xin chào MC Ngọc Quyên. Dạ. Xin kính chào tất cả quý vị khán thính giả. Xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của phòng khám Thạnh Trị ngày hôm nay. Cảm ơn Ngọc Quyên. Thưa bác sĩ, sốt là một tình trạng bệnh lý thường xuyên xảy ra trong cộng đồng, nhất là ở lứa tuổi trẻ em. Vậy sốt là gì và khi nào chúng ta biết mình bị sốt ạ? Thưa bác sĩ. Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, trong các cái phần trước thì tôi đã trình bày sốt chỉ là một cái triệu chứng của rất là nhiều bệnh lý khác nhau thôi Ngọc Quyên, chứ sốt không phải là một cái bệnh lý riêng biệt. Ví dụ như khi mà chúng ta bị nhiễm siêu vi gây cái bệnh cảm cúm thông thường nó cũng có thể gây sốt, hay là trong cái đại dịch vừa rồi chúng ta nhiễm SARS-CoV-2 nó cũng gây sốt. Hay là chúng ta nhiễm khuẩn gây viêm phổi, viêm phế quản, viêm amidan chẳng hạn thì nó cũng gây sốt. Hoặc là chúng ta bị những cái bệnh mãn tính như là lao, ung thư thì nó cũng gây sốt Ngọc Quyên. Hoặc là cơ thể của chúng ta phản ứng lại với các cái dị nguyên như là chúng ta tiêm chủng chẳng hạn thì sau đó nó cũng gây sốt. Chính vì sốt là một cái triệu chứng của rất là nhiều bệnh lý khác nhau nên khi mà sốt nhẹ đó thì chúng ta có thể điều trị tại nhà được Ngọc Quyên. Nếu mà sau 48 giờ mà nó không hết sốt thì chúng ta nên đưa người bệnh đi đến các cái cơ sở y tế để được bác sĩ thăm khám kịp thời. Trường hợp sốt nhẹ thì không đáng ngại Ngọc Quyên, nhưng mà sốt cao từ 39 độ trở lên thì buộc lòng chúng ta phải đưa người bệnh vào cơ sở y tế để điều trị. Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả. Thưa bác sĩ, triệu chứng nào để giúp chúng ta biết là một người đang bị sốt ạ? Thưa Ngọc Quyên, thưa tất cả quý vị khán thính giả, trước tiên thì chúng ta phải nhắc lại thế nào là sốt. Thì sốt á, khi mà có cái sự gia tăng nhiệt độ tạm thời của cơ thể do cơ thể chúng ta phản ứng lại với cái sự nhiễm trùng chẳng hạn, hay là nhiễm virus, cảm cúm, hay là viêm nhiễm các cái cơ quan trong cơ thể của chúng ta và rất nhiều các cái bệnh lý khác thì nó cũng đều là những cái tác nhân gây sốt. Thì gọi chung là khi mà cơ thể nó phản ứng lại với các cái tác nhân gây sốt thì chúng ta gọi đó là sốt. Thì trong cái phạm vi của chương trình hôm nay đó thì chúng ta chỉ nói đến cái việc mà khi nào thì chúng ta xác định được một người bệnh bị sốt và chúng ta phải xử trí ra sao khi mà một người bệnh bị sốt Ngọc Quyên. Thì như Ngọc Quyên đã đặt câu hỏi là chúng ta làm sao để biết được một người bệnh bị sốt thì ngoài cái việc mà cơ thể của chúng ta bị tăng thân nhiệt thì nó còn có một số các cái triệu chứng gợi ý như sau. Chẳng hạn như là người bệnh cảm thấy ớn lạnh, run, rồi rùng mình lên, rồi da thì chúng ta sờ cảm thấy nóng, trong khi chân tay thì lại lạnh. Nhất là cái giai đoạn mà đầu mới bắt đầu khởi sốt thì thường là tay chân bị lạnh. Rồi chúng ta đau đầu, đau cơ khớp, rồi mệt mỏi, chán ăn. Rồi khi mà sốt cao như vậy thì chúng ta có cái triệu chứng mất nước, cho nên là chúng ta thường là đi tiểu ít và có thể là có các dấu hiệu mất nước nếu chúng ta sốt cao. Rồi người cơ thể thì mệt mỏi, suy yếu, khó tập trung, rồi có thể là chúng ta ngầy ngật, chúng ta buồn ngủ chẳng hạn. Còn đối với các trẻ em thì các cái bé thường là hay quấy khóc. Và các cái triệu chứng đi kèm thường gặp thấy thì như là những cái triệu chứng viêm long đường hô hấp trên chẳng hạn, như là hắt hơi, sổ mũi, ho khan Ngọc Quyên. Rồi tới cái giai đoạn mà sốt lui đó thì cơ thể của người bệnh bắt đầu mà vã mồ hôi ra, và lúc đó thì mình biết là
cái sốt nó đang là bắt đầu giảm rồi, thì tay chân lúc này của người bệnh cũng không còn lạnh nữa mà bắt đầu ấm dần lên. Và đặc biệt là trẻ nhỏ dưới 5 tuổi, đặc biệt là các cái trẻ sơ sinh á, khi mà bị sốt cao á, thì có thể dẫn tới co giật, Ngọc Quyên. Ngoài ra chúng ta còn gặp nhiều các cái triệu chứng khác nữa mà trong cái thời lượng không cho phép chúng ta trình bày chi tiết ở đây. Do đó sốt chỉ là một cái triệu chứng của rất nhiều các cái bệnh lý khác nhau thôi. Để mà xác định được một người bị sốt đó Ngọc Quyên, thì ngoài các cái triệu chứng mình vừa kể trên đó, thì mình phải dựa vào việc mình đo nhiệt độ của cơ thể người bệnh bằng nhiệt kế. Thì ở trên màn hình quý vị đó thì thấy là cái bảng phân độ sốt đó Ngọc Quyên. Thưa quý vị thính giả, là thường thì người ta chia làm 4 cái mức độ sốt. Thì sốt nhẹ đó thường từ 37 độ 5 đến 38 độ, sốt vừa thì 38 độ 5 đến 39 độ, còn sốt cao thì 39 độ 5 tới 40 độ. Và cuối cùng là sốt rất cao hay còn gọi là sốt kịch phát thì thường là nhiệt độ trên 40 độ, Ngọc Quyên. Nếu mà sốt nhẹ thì chúng ta có thể theo dõi và điều trị tại nhà. Còn nếu mà sốt vừa từ 38 độ 5 trở lên, hoặc là cái thời gian sốt kéo dài trên 48 giờ thì chúng ta nên đưa người bệnh tới các cái cơ sở y tế để được các bác sĩ thăm khám và điều trị kịp thời, Ngọc Quyên. Dạ. Thưa bác sĩ nói đến nhiệt kế. Hiện nay có rất nhiều loại nhiệt kế đang được bán trên thị trường. Vậy bác sĩ có thể cho biết loại nhiệt kế nào được sử dụng là tốt nhất không ạ? Cái câu hỏi của Ngọc Quyên đặt ra là một cái câu hỏi rất là hay. Tại vì hiện nay thì ở trên thị trường nó có rất là nhiều các cái loại nhiệt kế khác nhau, từ nhiệt kế thủy ngân cho tới các cái loại nhiệt kế điện tử. Thì nó có rất nhiều loại, Ngọc Quyên. Nhưng mà theo tôi đó thì nên dùng nhiệt kế thủy ngân, vì là thứ nhất là về cái giá thành nó rẻ. Thứ hai nữa đó là nó dễ sử dụng và cái độ chính xác cao. Tức là nó chỉ có dùng cái thủy ngân đó. Thì khi mà thủy ngân nó ở trong cái bầu thủy ngân mà nó gặp nhiệt độ cao thì nó giãn nở thủy ngân ra và nó chạy lên cái thang đo, thì mình rất là dễ quan sát và chính xác. Nó ít phụ thuộc vào những cái yếu tố khác ảnh hưởng tới nó, không như là những cái loại nhiệt kế điện tử, Ngọc Quyên, thì nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố lắm, như là các cái chức năng của cái nhiệt kế. Nó có nhiều cái mode. Giả sử như là mình đo ở như trán thì mình phải chỉnh cái mode đó là ở trán, rồi đo nhiệt độ ở dái tai thì phải chỉnh theo cái mode của nhà sản xuất người ta quy định. Hay là nó còn phụ thuộc vào cái mức độ mà cái da của chúng ta có sạch hay không. Đó, nó cũng ảnh hưởng tới cái mức độ chính xác của cái nhiệt kế điện tử. Rồi cái độ ẩm của da nữa, Ngọc Quyên. Nếu mà cái độ ẩm mà khi mà cái người bệnh đang đổ mồ hôi như vậy đó, thì cái độ ẩm nó cao thì nó cũng không chính xác lắm. Cho nên là theo tôi thì chúng ta nên dùng cái nhiệt kế thủy ngân là chính xác nhất. Và hiện tại thì ở bệnh viện chúng tôi vẫn là sử dụng các cái loại nhiệt kế thủy ngân ở trong cái công tác thăm khám chữa bệnh hàng ngày. Thì ở trên màn hình đó quý vị thấy đó là cái nhiệt kế thủy ngân là cái nhiệt kế mà hiện nay đang là sử dụng rộng rãi nhất. Kế đến là những cái nhiệt kế điện tử thì nó có nhiều loại lắm, mỗi một loại nó có một cái giá thành khác nhau. Thường thì mắc hơn là rất là nhiều lần nhiệt kế thủy ngân, nhưng mà mình sử dụng nó thì phức tạp hơn, lý do là mình phải điều chỉnh những cái chức năng ở trên từng cái nhiệt kế một, và nó phụ thuộc quá nhiều vào các cái yếu tố khác. Như hôm tôi nói ở trên đó là phụ thuộc vào cái vị trí của nơi đo, rồi độ ẩm của da, cũng như là cái mức độ sạch của da hay không, thì nó ảnh hưởng tới cái kết quả sau cùng. Thì đó là cái nhiệt kế hiện nay thì theo tôi thì nên dùng cái nhiệt kế thủy ngân, Ngọc Quyên. Dạ. Vậy những trường hợp nào thì chúng ta được điều trị sốt tại nhà? Một cái câu hỏi mà rất là được nhiều người quan tâm, đặc biệt là các cái mẹ bỉm sữa mà đang nuôi con nhỏ, thì khi mà có con sốt thì rất là băn khoăn, không biết là khi nào thì mình phải nên đưa các bé đi khám bác sĩ, khi nào thì chúng ta điều trị tại nhà, nhất là những cái trường hợp mà nhà ở xa cơ sở y tế hoặc là đêm khuya chẳng hạn, thì mình cũng phải biết được những cái trường hợp nào mình có thể theo dõi tại nhà. Thì những cái trường hợp mà mình có thể theo dõi tại nhà được thì thường là sốt nhẹ, Bảo Quyên, từ 37 độ 5 cho đến 38 độ. Và mặc dù trẻ nó sốt như vậy nhưng mà tinh thần của bé vẫn tỉnh táo, vẫn ăn ngủ bình thường, không có ly bì mê man, hoặc là nó không có khó thở, tím tái, rồi bé không có đau đầu, vật vã hoặc là tiêu chảy. Đặc biệt là phải sốt không được quá 48 giờ.
Còn đối với người lớn á, thì ngoài cái vấn đề sốt nhẹ ra, thì cái người bệnh đó nếu không mắc các cái bệnh nền kèm theo như là đái tháo đường, tăng huyết áp hay là bệnh tim mạch chẳng hạn, thì những trường hợp này chúng ta được quyền theo dõi và điều trị tại nhà, bởi vì đa số những cái trường hợp sốt nhẹ thì do nhiễm siêu vi nên cho nên là chúng ta có thể theo dõi và chăm sóc tại nhà được, Bảo Quyên. Dạ. Khi nào thì nên đưa người bệnh đến cơ sở y tế ạ? Khi mà trong gia đình chúng ta đã có một cái người bệnh mà bị sốt cao, hoặc là các cái đối với trẻ nhỏ, tôi xin trình bày về cái lứa tuổi trước. Cái lứa tuổi mà đối với trẻ nhỏ đó Bảo Quyên, từ sơ sinh đến 3 tháng tuổi, nếu mà mình đo nhiệt độ nó từ 38 độ trở lên thì mình nên cho bé đi khám bác sĩ. Rồi lứa tuổi từ 3 tháng cho đến 6 tháng tuổi mà nhiệt độ nó từ 39 độ trở lên và trẻ nó cáu gắt, khó chịu hoặc là nó có những cái triệu chứng như là co giật chẳng hạn, thì chúng ta phải nên đưa các cái bé đó đi ngay tới cơ sở y tế để được thăm khám kịp thời. Còn cái lứa tuổi từ 6 đến 24 tháng tuổi mà nhiệt độ từ 39 độ trở lên và cái thời gian sốt nó kéo dài hơn một ngày và bé nó có thể có các cái triệu chứng khác kèm theo như là lừ đừ, ho, khó thở hay tiêu chảy, thì những cái trường hợp đó chúng ta nên đưa ngay tới cơ sở y tế để được thăm khám kịp thời. Còn đối với các cái trẻ lớn hơn á, thì nếu mà mình cảm thấy là bé nó thờ ơ, lừ đừ hoặc là nó có nôn mửa, đau đầu dữ dội, đau bụng hoặc là nó có bất kỳ những cái triệu chứng nào mà gây khó chịu đáng kể thì mình cũng nên đưa bé đi đến cơ sở y tế. Hoặc là những cái trường hợp mà một người sốt kéo dài trên 2 ngày, tức là trên 48 giờ thì mình cũng nên cho cái người bệnh đó đưa đến các cái cơ sở y tế được thăm khám. Hoặc là đối với những cái trẻ mà nó sốt nhẹ nhưng mà nó có các cái bệnh lý kèm theo từ trước như là thiếu máu bẩm sinh hay là bệnh tim mạch bẩm sinh chẳng hạn, thì mình cũng nên đưa bé đi đến các cơ sở y tế để được thăm khám kịp thời. Hoặc là tất cả các cái lứa tuổi mình vừa nói ở trên đó, nhưng mà nếu mà người bệnh có cái triệu chứng co giật thì ngay lập tức chúng ta cũng phải được đưa cái người bệnh đó đi tới cơ sở y tế để thăm khám. Còn riêng đối với người lớn á, Bảo Quyên, thì các bạn nên đến bác sĩ nếu mà có các cái dấu hiệu sau đây, tức là cái người bệnh sốt trên 39 độ 5 và không có thể hạ sốt được bằng những cái thuốc hạ sốt thông thường, Bảo Quyên, và cái thời gian sốt trên 48 giờ đó, thì mình cũng phải đưa cái người bệnh đi khám. Hoặc là cái người bệnh đó bị sốt mà lại có các cái bệnh lý nghiêm trọng về gọi là các cái bệnh nền như là tiểu đường, cao huyết áp hay là tim mạch. Hoặc là người ta sốt mà lại có những cái vết bầm ở trên da hay là có phát ban, rồi có những cái dấu hiệu như là đau đầu, nôn ói chẳng hạn, thì mình cũng phải đưa người bệnh đi thăm khám kịp thời. Nếu mà quý vị mà thấy có tất cả những cái triệu chứng mà làm cho người bệnh khó chịu thì chúng ta nên đi thăm khám, hoặc là chúng ta nên tham khảo ý kiến bác sĩ để được tư vấn kịp thời và có những cái biện pháp xử lý đúng lúc, Bảo Quyên, để tránh những cái biến chứng nguy hiểm do cái bệnh sốt mà mình chưa biết nguyên nhân nào xảy ra. Đó là mấy cái vấn đề tôi trao đổi với quý vị, cũng như là chia sẻ những cái kiến thức để quý vị theo dõi cái người bệnh trong gia đình chúng ta mà chẳng may bị sốt ở trong gia đình. Đó là mấy ý kiến của tôi tư vấn tới tất cả quý vị. Xin cảm ơn Bảo Quyên. Dạ, xin cảm ơn bác sĩ đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ạ. Xin cảm ơn Ngọc Quyên. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã quan tâm theo dõi. Quý vị vừa lắng nghe bác sĩ Nguyễn Duy Hải trình bày về cách phát hiện và chẩn đoán một bệnh nhân bị sốt và các trường hợp nào được điều trị tại nhà, trường hợp nào phải đưa đến cơ sở y tế thăm khám và điều trị. Trong kỳ phát sóng vào Chủ nhật tuần tới, chúng tôi mời quý vị theo dõi phần 2 với chủ đề các phương pháp hạ sốt và chăm sóc bệnh nhân sốt tại nhà. Mời quý vị cùng theo dõi. Xin kính chúc quý vị một ngày Chủ nhật an lành và hạnh phúc. Xin kính chào tạm biệt.